lại tiếp tục chia sẻ với anh em cái lỗi UA do dơ le nhé. Đây, bọn này cũng là lỗi. Đấy thì các bác có hai phương án, thậm chí là có ba phương án. Một là thay phân dơ le này đi, là phương án thứ nhất. Đấy, và cũng khuyên các anh em này cũng nên thay. Đấy. Còn đến phương án thứ hai, là khi chúng ta đo thì ta thấy cái chân dưa này là nó thông nhau rồi, chân dưa này hai chân này thông nhau rồi, thì ta bắt lấy cái tua vít, mắc gõ vào đây, gõ con dưa này và nó sẽ nhả cái mối ra. Như phương án này thì cũng nói chung cũng hên xui nhá. Đấy, cũng hên xui. Tất nhiên là cái để thì là nó có lỗi mãi thôi, nhưng mà khi mình gõ ra nó sẽ tách được ra, nó sẽ hoạt động được. Đấy, phương án thứ hai. Phương án thứ ba này, như em đang làm đây. Đấy. Sẽ bóc cái vòng, rồi giờ là như bóc thật khéo vào nhé, bỏ cái vòng đi. Đấy thì sẽ nhìn thấy hai cái tiếp điểm của nó kìa. Đó, hai tiếp điểm này. Đó, hai tiếp điểm nó đang hở đấy, thì mình cần thiết mình kéo xa cái tiếp điểm phía bên ngoài ra một chút, ngoài phía bên trái ấy. Kéo xa ra một chút nữa. Đấy, lắp vào là ok. Đó, cái bo này lúc trước bị lỗi này, bây giờ em làm phương án thứ ba. Đấy là đang hít này ở nhà này, đang giao tiếp rồi. Dùng cái phương án này thì em nghĩ sẽ hiệu quả hơn. Đấy, nhưng mà nó có một nhược điểm, đó là bụi biết là mình không thể che được, sợ bụi biết nó vào thì xong cái tiếp điểm nó sẽ bị kéo. Đấy. Nhưng mà như cái này thì chắc là dùng cũng bền đấy, cũng hàng năm này, em nghĩ là nó không nên hỏng đâu, bụi bạo thì chắc không đến mức đâu.